Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay các bạn sẽ cùng mình đi tìm hiểu và tô màu cho bức tranh này nha. Đúng, mọi người biết đây là con gì nào? Mình cũng đang không phân vân, chẳng biết là con thằn lằn hay con hươu có cổ hay là con gì ta. Chắc chắn sẽ không phải con hươu có cổ rồi, vì là vì cái bạn sống bụng của nó này. Mình nhìn thấy cái đường kẻ kẻ này thì nó sẽ giống con thằn lằn hơn. Nhưng mà tóm lại nó rất là cute và đáng yêu. Nên mình sẽ tô màu cho nó nhé. Những cái đốm đốm này mình sẽ làm cho nó màu vàng đi. Đốm này với cái phần sống bụng này nha, mình sẽ làm màu vàng hết cho nó. Các ngón chân này, chân lông rồi, đấy là con thằn lằn mình sẽ cho màu xanh. Xanh cam, xanh vàng nha. Đây gọi là xanh nõn chuối. Mình sẽ lỗi xanh nõn chuối. Rồi, tô theo mình chừa lại cái mắt nhé. Bạn sẽ không tô mắt. Sẽ đường xiêm. Đúng là như kiểu con thằn lằn con. Thằn lằn con tắc tè nó cũng gần như họ với nhau thì nó sẽ tan nát nha. Đây phải còn sót. Cỏ màu xanh nhé mọi người.
phần núi ở xa mình cho đỡ hơn. Mây màu trắng, mình sẽ để mây màu trắng này. Này nó là giấy trắng, mình tô màu trắng nó sẽ không bắt máy. Vẫn gần như thế luôn. Màu trắng nó vẫn gần như màu trắng luôn này. Con đường đất màu nâu đen. Mình sẽ tô bầu trời xanh. Trời xanh. Ok, mình sẽ tô đậm thì nó sẽ tô nhạt thôi. Trời xanh mây nắng. Trời xanh mây nắng nắng vàng. Wow. Sắp sửa xong rồi. Biển lại mây là mây mình để màu trắng rồi nên mình sẽ không tô mây nữa. Đó, vậy là bức tranh của mình đã hoàn thành. Rất là đáng yêu của mình.
Xin chào các bạn nhé.